Mới đây, theo một video viral trên Top, tôi có lục tìm và xem được bộ phim hoạt hình Midori 1992. Vì có nội dung quá mức bạo lực, ghê rợn, nhất là với một bộ phim hoạt hình anime. Midori bị cấm chiếu ở khắp mọi nơi trên thế giới vào đầu thập niên 1990. Thậm chí, nhiều khán giả khi xem đã tức giận đến mức đập vỡ bằng đĩa. Ở Nhật, bộ anime này chỉ được phép ra mắt nếu địa điểm trình chiếu là một gánh xiếc chứ không phải là rạp phim tiêu chuẩn. Không biết cảm xúc của các bạn khi xem phim thế nào, còn mình thì thấy khá khó chịu, vì thấy nó chỉ ở mức bạo lực thôi, còn phần nội dung thì khá yếu. Và trong một chút hơi chán ghét cái kết, mình xin phép được viết thêm một chút cái kết. Tóm tắt sơ qua nội dung thì bộ phim kể về Midori, một cô bé 12 tuổi khá đáng thương. Mẹ ốm nặng, bố bỏ đi, em phải đi bán hoa, nghĩa đen để có tiền mua thuốc. Thế nhưng trong đêm bán được hoa cho một người đàn ông lạ mặt, mẹ em cũng mãi qua đời. Cơ thể còn bị chuột gặm vài phần. Không còn nơi nương tựa, bé gái quyết định tìm đến địa chỉ mà người đàn ông hôm trước đã cho, với ước mong ông ta sẽ giúp được cho cuộc đời bế tắc của mình. Đến đó, Midori biết được ông ta là chủ của một gánh xiếc kỳ dị, với nhân viên là những kẻ có vẻ ngoài kỳ dị như người xác ướp cụt tay, người sâu bò trườn, người đàn bà rắn. Ngỡ tưởng họ chỉ xấu bề ngoài, không ngờ tính cách của họ cũng vô cùng xấu xí, khiến cho cuộc đời của Midori ngay từ cái hôm tới rạp xiếc đã trở thành địa ngục trần gian. Họ thay nhau đánh đập, hành hạ cô bé, thậm chí còn thay nhau xâm hại cơ thể bé nhỏ ấy. Chúng nhẫn tâm giết chết đàn chó con mà Midori đã cho ăn, rồi ăn chúng, khiến cô bé cô độc. Sau những ngày tháng đau thương, một vị pháp sư bí ẩn, Wonder Masamitsu đã xuất hiện. Ông ta đem lòng yêu Midori và bảo vệ cô những khi bị bắt nạt hay xâm phạm, thậm chí sẵn sàng xử tử chúng. Nhờ đó Midori có những ngày tháng yên bình hơn. Một ngày nọ, sau một sự cố của ảo thuật gia, chủ đoàn quyết định bỏ đoàn chạy trốn. Đoàn xiếc tàn rã. Midori và Wonder quyết định rời đi. Ông ta quyết định đi mua một ít đồ trước khi lên xe. Midori lặng lẽ đợi chờ. Đến khi quá giờ, em mới vội vàng chạy đi tìm kiếm, nhưng không có kết quả. Sau khi đến vài nơi mình biết mà không thấy bóng dáng người thương, Midori quyết định về lại rạp xiếc quái dị. Lúc này, rạp xiếc vô cùng u ám và hiu quạnh. Em lặng lẽ bước vào trong. Midori hốt hoảng khi thấy thi thể của những người trong rạp xiếc với đủ hình dạng méo mó, kỳ dị. Ai đã làm chuyện này vậy? Midori sợ hãi, toàn thân run lên bần bật. Sáng nay, họ vẫn cười nói với cô, chào tạm biệt cô cơ mà. Sao giờ lại có kết cục đau thương như vậy? Em lùi về phía sau, ngón tay không may chạm vào một mảnh gương vỡ. Cô bé lặng lẽ nhặt lên. Đó là chiếc gương của cô mà đã bị đồng nghiệp đập vỡ. Bỗng nhiên, những hình ảnh phía trong gương đang hiện ra khiến cô không tin vào mắt mình. Thì ra, đêm qua, khi cô đang ngủ say, Wonder Masamitsu đã quyết định dùng sức mạnh ra tay giết hết mọi người trong rạp xiếc. Vì ông ta biết, đó chính là bóng đêm ám ảnh sẽ mãi đầy đọa cuộc đời của Midori, người mà ông hết mực yêu thương. Nhìn thấy bóng hình Wonder, Midori hét lên trong vô vọng, đưa tay cố gắng nắm lấy ông ta, nhưng không thành. Cô cố gắng hỏi ông đang ở đâu, nhưng không có âm thanh nào vọng tới. Midori ôm mặt khóc nức nở. Có ai không? Âm thanh của người đàn ông nào đó khiến Midori giật mình. Em vội vàng chạy ra ngoài, nhìn thấy trước mặt là một người cảnh sát. Ông ta hỏi về người lớn trong đoàn. Cô bé đã trả lời rằng họ đã đi vắng. Ông ta đưa một tấm hình của Wonder và nói rằng liệu cô có biết người này không? Cô lập tức gật đầu. Ông ta bảo Wonder bị một kẻ trộm đâm sáng nay, hiện đang ở trong viện. Do thấy trong túi có thông tin về rạp xiếc nên họ tới tìm. Họ bảo em nhắn lại với trưởng đoàn khi ông ấy về để có thể mang tiền tới trả viện phí cho Wonder. Dứt lời, họ rời đi. Midori vội vàng trở lại trong rạp xiếc. Cô chạy khắp nơi kiểm tra xem có kiếm được chút tiền nào không. Cô không ngại hất những cái xác sang một bên. Lúc này cô chỉ muốn có tiền để chữa trị cho Wonder. Những con rắn của xà nữ bất chợt bò trước mặt Midori. Sau đó chúng trườn quanh một cái đệm ở góc phòng của lão chủ đoàn. Cô bé liền lật nó lên. Phía dưới là một cánh cửa bí mật. Em liền dùng xẻng xung quanh phá cửa và thấy một cái hòm tiền bên trong. Đó có lẽ là số tiền của rạp xiếc mà gã đã tính bỏ trốn cùng, nhưng tiếc là bị Wonder xử lý. Cho hết tiền vào một cái túi, Midori hớt hải chạy ra ngoài. Quay lại nhìn rạp xiếc, cô thấy những tiếng kêu cứu của bản thân, những giọt nước mắt lăn dài trong đêm khi bị làm nhục,
những tiếng gào thét khi đàn chó con bị làm thịt. Midori quyết định cầm đạo cụ của gã phun lửa, châm một mồi khiến mọi thứ bắt đầu bùng cháy. Ngay sau đó, cô bé nở một nụ cười mãn nguyện, nhìn quá khứ của mình được lửa gột sạch, rồi vội vàng chạy thật nhanh tới bệnh viện. Lúc này, Wonder vẫn đang bất tỉnh. Một gã bác sĩ trông thấy em đang gào khóc bên cạnh người bệnh nên liền kéo ra ngoài. Gã hỏi về mối quan hệ giữa hai người. Sau khi trình bày, Midori bảo muốn đóng viện phí để các bác sĩ điều trị cho vị pháp sư. Gã bảo em đi theo mình vào một căn phòng. Midori chỉ biết đi theo. Khi vừa vào phòng, gã lập tức đóng cửa lại, hiện nguyên hình là một con yêu dâu xanh. Gã bảo Midori rằng nếu cô không muốn thấy Wonder chết thì hãy cho gã được quan hệ với cô bé. Do sợ hãi và lo lắng cho tính mạng của người tình, Midori đã lặng im để gã bác sĩ lần mò cơ thể. Thế nhưng khi gã đang cười khoái trá cởi bỏ trang phục của cô bé, bỗng nhiên những con rắn của rạp xiếc từ trong cơ thể cô bé lao ra tấn công gã, khiến gã tèo đời. Ngay sau đó cánh cửa bật mở. Wonder đang ở trước cửa, mỉm cười hạnh phúc nhìn Midori. Cô vui vẻ chạy tới ôm chặt ông ta.